một cái chiến lược để giúp anh chị có thể bán hàng cho nhiều người cùng một lúc. Và đây là một chiến lược đỉnh cao duy nhất anh chị cần để định vị anh chị trở thành chuyên gia ở trong lĩnh vực, ngay cả khi anh chị chưa giỏi thuyết trình, hoặc ngay cả khi anh chị chưa bao giờ thuyết trình trước nhiều người. Và mục tiêu của em rất là đơn giản ở trong phần trình bày này. Đó là muốn chứng minh cho anh chị thấy đó là cách duy nhất anh chị bán hàng, bán được nhiều hàng trên internet là bán hàng cho nhiều người. Và cách duy nhất anh chị làm điều đó là thông qua một hệ thống mà những người trong ngành đào tạo gọi là hệ thống webinar. Đó là mục tiêu của em. Vậy thì webinar là gì? Webinar nó rất là đơn giản như này thôi. Em muốn anh chị nhìn lại cái cách thức bán hàng của chúng ta trước đây đó. Chúng ta phải gặp mặt từng người, gặp mặt một, và như vậy thì sẽ mất rất nhiều thời gian. Sau đó thì mọi người nghĩ ra một cách, đó là ok, bây giờ không gặp mặt một nữa bởi mất nhiều thời gian quá. Mọi người nghĩ ra một cách đó tổ chức những hội thảo như này. Nhưng vấn đề đó là tổ chức hội thảo thì chi phí lớn hơn và thực sự là cần rất nhiều nguồn lực, cần hỗ trợ. Và sau đó mọi người bắt đầu nghĩ ra một cách đó, tại sao không tổ chức những buổi hội thảo online, ngồi nhà cũng có thể chia sẻ được, và những người khác không cần phải đến địa điểm nào đó vẫn có thể nghe được. Và đó là cách thức hoạt động của webinar. Vậy thì tại sao anh chị cần có một hệ thống bán hàng thông qua webinar? Thứ nhất đó là chi phí marketing bây giờ càng ngày càng cạnh tranh. Nếu anh chị để ý, khi anh chị là chuyên gia, là leader trong một cái thị trường ngách nào đó, đôi khi một vài tháng sau ngay lập tức có những chuyên gia, có những leader trong thị trường ngách đó, và anh chị cảm thấy rằng mình có thêm một đối thủ mới. Và nếu như anh chị cứ tập trung bán hàng mà không trao giá trị cho những người trong thị trường thì anh chị sẽ rất là khó để thoát khỏi sự cạnh tranh đó. Anh chị đồng ý với điều đó không? Được chưa? Điều thứ hai anh chị cần phải có webinar, đó là gì? Webinar giúp được anh chị có thể là truyền tải được thông điệp và giúp cho khách hàng hiểu được cái thông điệp đó. Và cái chìa khóa để có thể bán được nhiều khóa học, bán được nhiều tài liệu ở trên internet, hoặc đơn giản bán sản phẩm trên internet, chìa khóa ở đây đó là khiến cho khách hàng tiêu thụ được nhiều nội dung của chúng ta. Được chưa? Nếu như anh chị mà mới xuất hiện trên internet mà ngay lập tức bán hàng, chưa chắc người ta mua. Nhưng một người nào đó xem rất nhiều video, hoặc thậm chí họ ngồi từ buổi tối đến đêm để xem buổi chia sẻ của anh chị, theo anh chị thì cơ hội bán hàng có nhiều không ạ? Có nhiều không anh chị? Được chưa? Đó do vì sao anh chị cần phải có webinar. Được chưa? Và em muốn anh chị hiểu một điều, anh chị chỉ cần một hệ thống webinar thôi là đủ rồi. Chỉ cần anh chị làm đúng một hệ thống webinar thôi thì anh chị có thể đạt được kết quả. Anh chị có thể đạt được sự tự do, anh chị có thể đạt được mục tiêu tài chính, anh chị có thể đạt được mục tiêu doanh thu. Và cũng chính bởi vì hệ thống webinar nó cũng giúp cho em có cuộc sống tự do hơn. Và đó là lý do vì sao đi đâu thì em cũng nói đến những cái hệ thống bán hàng, và đặc biệt là những hệ thống bán hàng theo kiểu là webinar. Và ở đây em muốn nói qua một chút về cái câu chuyện em biết đến hệ thống webinar này như nào. Anh chị có muốn biết câu chuyện em biết đến webinar không? Hello, cảm ơn anh chị. Được chưa? Em tin rằng là khi em dẫn dắt anh chị bằng câu chuyện từng bước một, anh chị sẽ hiểu bài học hơn. Được chưa? Ở đây một vài anh chị cũng có thể là chưa biết đến em giới thiệu rất là nhanh thôi, khoảng 30 giây thôi. Tên của em là Hoàng Bá Tẩu, và em từ trước đây em làm marketing và tổ chức sự kiện cho một vài diễn giả, cũng như là sau đó em được mời chia sẻ trong nhiều cái sự kiện marketing và kinh doanh khác nhau mà anh chị có nhìn thấy trên màn hình. Và mọi người thường biết em là một chuyên gia trong lĩnh vực kinh doanh sản phẩm thông tin, kinh doanh dịch vụ. Và ở nghiên cứu trên internet thì tất cả những người nổi tiếng em biết họ đều sử dụng webinar để bán hàng. Ví dụ như là Theo Hacker, anh chị biết Theo Hacker đây đúng không ạ? Rồi Ron Tracy, Tony Robbins, Dean Graziosi hoặc là Frankel. Và từ lúc đó em quyết định rằng là mình cần phải áp dụng, mình nhận ra bí mật này, mình cần phải áp dụng hệ thống webinar. Và sau đó thì em quyết định bây giờ mình không tổ chức hội thảo nữa, em mời người ta đăng ký một buổi chia sẻ online. Và lúc đó thì em chia sẻ online bằng cách đó là đứng ở trước cái bàn làm việc của mình, đứng trước camera và thuyết trình giống như các diễn giả khác đang thuyết trình trên sân khấu, không có slide gì cả. Và đến cuối bán hàng, 5 phút bán hàng sau không ai mua hàng, 10 phút sau không ai mua hàng, và đến cuối em bán được 1 người. Và em nghĩ rằng là phải có bí mật gì đó người khác mới thành công, còn mình đang làm sai ở đâu. Sau đó em lần lại cái cách thức người ta làm, và em phát hiện ra tại sao những người như Theo Hacker, những người như Ron Tracy, những người Russell Brunson, họ rất giỏi thuyết trình trên sân khấu, nhưng khi bán hàng qua webinar họ phải có một thứ gọi là slide. Và em biết rằng đó là một cái chìa khóa cực kỳ quan trọng. Và bắt đầu em tạo ra slide đầu tiên của mình, và em thuyết trình thông qua slide. Em không đứng thuyết trình chay nữa, giống như này gọi thuyết trình chay, anh chị hiểu không ạ? Bởi vì các bạn không nhìn thấy slide của mình. Sau đó em tạo bài thuyết trình slide và em bắt đầu bán hàng. Và lúc bán hàng 3 phút sau, lúc mình kêu bạn đọc 3 phút sau không thấy em mua cả. Nhưng sau đó có một người comment số điện thoại, người tiếp theo comment số điện thoại, người tiếp theo comment số điện thoại. Và lúc đó trong cái buổi tối hôm đó em bán được đâu đó khoảng 10 mấy đơn hàng với mức giá là 1.000 đô.
được chưa? Chỉ bằng việc là thay đổi cái kịch bản, thay vì mình thuyết trình thì mình bây giờ mình dùng slide, anh chị hiểu không ạ? Và sau đó thì em quyết định rằng trong tất cả các bài bán hàng của em, kể cả sân khấu hay là hội thảo em đều, hay là webinar em đều phải dùng slide. Và kết quả đạt được rất tuyệt vời, anh chị có nhìn thấy đây là những kết quả đầu tiên như vậy, được chưa? Và em bắt đầu nhận ra hệ thống webinar chính là chìa khóa, và chìa khóa để thành công trong hệ thống webinar này đó là slide. Và em bắt đầu tạo ra càng nhiều cái hệ thống bán hàng khác nhau, em tạo ra đâu đó 4 đến 5 hệ thống bán hàng khác nhau thông qua như vậy. Và một cái điều thực sự gặp vấn đề đó là khi chúng ta làm những hệ thống webinar thì chúng ta mất nhiều thời gian ở việc chuẩn bị bài thuyết trình, được chưa? Và em ngồi lại với đội nhóm, sau đó là liệt kê ra những cái công việc mình phải làm, viết lại những cái kịch bản bán hàng của mình và có một biểu mẫu kịch bản bán hàng. Và nhờ đó đội nhóm bắt đầu đạt những kết quả đầu tiên, ví dụ như 8.000 đô một ngày, hoặc là 1.900 đô một ngày, hoặc là 3.800 đô, nó cứ đều như vậy, được chưa? Sau đó thì 2019 em được mời đứng chung sân khấu chia sẻ với một nhóm diễn giả, trong đó có sự kiện của John Maxwell. Và trong buổi chia sẻ đó bởi vì em là diễn giả trẻ tuổi nhất ở đó, nên ban tổ chức sắp xếp em nói vào buổi tối, và hội trường có 1.000 người, nhưng buổi tối hôm đó chỉ có hơn 100 người ở lại thôi. Và đến lúc chốt sale em dùng chính xác cái kịch bản bán hàng webinar này, em chốt sale để có doanh thu đứng thứ 2 trong tất cả diễn giả trong hội trường đó. Và sau đó mọi người đi ăn, và mọi người hỏi em là Tàu ơi, tại sao có ít người như vậy mà em chốt sale tốt như vậy? Và em nói rằng là chìa khóa nó đến từ kịch bản, đến từ bản thuyết trình. Và mọi người biết, mọi người bắt đầu hỏi em thế em làm như nào để có điều đó. Và mọi người muốn là em tổ chức ra cái chương trình để chia sẻ cách em làm webinar, nhưng mà thực sự là em vẫn chưa có thời gian để làm điều này. Thì ngày hôm nay em sẽ chia sẻ với chị các bước mà em làm, và em cũng chia sẻ điều này cho khá nhiều người và họ cũng áp dụng. Vậy thì nếu anh chị đang bị bế tắc trong việc là phải tổ chức hội thảo liên tục để bán hàng, nếu anh chị đang bị bế tắc trong việc là mình không biết chiến lược nào để bán sản phẩm giá cao của mình, hoặc là thậm chí anh chị đang bán dịch vụ mà mình chưa sàng lọc được khách hàng chất lượng, thì bán hàng qua webinar, bán hàng qua thuyết trình là chìa khóa, được chưa? Và em đã sử dụng những cái kết quả như này, những cách làm như này, và em đã chia sẻ với nhiều người, họ đạt được kết quả. Và trong vài năm qua thì em làm mọi thứ rất là vất vả với việc webinar này, nhưng ở đây em sẽ chỉ cho anh chị cái cách thức rất là nhanh chóng, được chưa? Vất vả ngày xưa em phải làm đó là em cần phải nghiên cứu những cái chiến lược bán hàng, nghiên cứu tìm kiếm ý tưởng để thuyết phục khách hàng, cấu trúc nội dung, thiết kế website, làm mọi thứ rất là vất vả. Rồi chi phí ban đầu cho webinar nếu như chị làm có thể lên đến vài ngàn đô để có tổ chức toàn bộ hội thảo webinar. Tuy nhiên ở đây em sẽ chỉ cho anh chị những cách thức nhanh chóng, và ngày mai thì em còn một phần session chia sẻ với anh chị về cách thức kết hợp những hệ thống bán khác nhau vào khung giờ này. Ngày mai em sẽ chia sẻ chi tiết hơn cho anh chị những cách làm, được chưa? Và đây em sẽ chia sẻ với anh chị 3 bí mật rất nhanh chóng. Đầu tiên đó là làm thế nào em có thể tạo ra những hệ thống bán hàng bằng webinar, tạo doanh thu $1 triệu. Tiếp theo đó là 2 bước nhanh chóng để anh chị tạo ra hệ thống webinar tự động. Và thứ ba đó là làm thế nào để anh chị marketing hệ thống webinar của anh chị để có những khách hàng đầu tiên. Đó là 3 phần em sẽ chia sẻ với anh chị trong những khoảng thời gian còn lại. Và đây là cách mà mọi người thường làm khi mà bán sản phẩm thông tin. Đó là khi mà chúng ta có một sản phẩm giá cao nào đó, là ngay lập tức trong đầu chúng ta nghĩ rằng chúng ta phải tổ chức hội thảo bán hàng. Có anh chị nào nghĩ như vậy không? Hello, có anh chị nào nghĩ như vậy không? Cảm ơn anh chị. Đó là một suy nghĩ của hầu hết những diễn giả, những người chuyên gia. Bởi vì phải bán sản phẩm giá cao, chúng ta phải thay đổi môi trường bán hàng. Tuy nhiên bây giờ anh chị biết được sức mạnh của webinar rồi. Đây là 4 bước để anh chị có thể xây dựng một hệ thống webinar. Có 4 giai đoạn như sau. Giai đoạn đầu tiên đó là giai đoạn anh chị kêu gọi người ta đăng ký vào buổi chia sẻ. Anh chị có một buổi chia sẻ đó, nó giống như là việc anh chị mời người ta đăng ký đến buổi hội thảo thôi, nhưng ở đây chúng ta là buổi chia sẻ online. Đó là bước đầu tiên. Bước thứ hai, trước khi diễn ra webinar, đây là bước rất là quan trọng. Rất nhiều người bỏ qua cái bước trước khi diễn ra webinar. Anh chị làm cho người ta đăng ký buổi webinar rồi, tuy nhiên vấn đề xảy ra đó là nhiều người chỉ dừng lại ở bước đó. Nhưng từ lúc mà họ đăng ký đến buổi mà anh chị chia sẻ còn một khoảng thời gian, trong khoảng thời gian đó có rất nhiều điều xảy ra trong cuộc sống của khách hàng. Họ có thể ngủ quên, họ có thể là bận nuôi con, họ có thể là bận đi làm, họ có thể bận đi hỏi vợ, họ có thể bận đi ăn cưới, đủ thể loại là, đúng không ạ? Anh chị đồng ý không ạ? Vì vậy cái giai đoạn trước khi diễn ra webinar là nơi mà giúp anh chị có thể có tỷ lệ chuyển đổi cao. Anh chị phải gửi cho họ những cái thông điệp để xử lý sự từ chối. Có rất nhiều sự từ chối. Tôi không có tiền, tôi nhiều tuổi rồi thì sao? Tôi chưa có kinh nghiệm thì sao?
tất cả những sự từ chối đó anh chị phải xử lý trước khi mà buổi webinar, buổi chia sẻ diễn ra. Nếu không thì buổi bán hàng của anh chị sẽ gặp vấn đề. Hello mọi người hiểu không ạ? Được chưa? Chìa khóa để chúng ta chốt được đơn hàng đó là chúng ta phải xử lý từ chối trước khi mà chúng ta đưa ra lời chào hàng. Và đó là cái giai đoạn thứ hai. Giai đoạn thứ ba là trong khi diễn ra webinar thì anh chị sẽ bắt đầu thuyết trình và bắt đầu kêu gọi khách hàng hành động. Và cái thứ tư để giúp anh chị gia tăng doanh thu đó là sau khi kết thúc webinar anh chị làm gì, và em sẽ dẫn dắt anh chị đi qua từng bước trong cái giai đoạn này. Bước đầu tiên trong cái giai đoạn đăng ký webinar thì anh chị sẽ tạo ra một cái trang đăng ký đơn giản như này thôi. Có một vài cái chìa khóa ở đây, đó là cái trang đăng ký thì yêu cầu họ nhập đầy đủ thông tin họ, tên, email, số điện thoại. Đây là những thông tin anh chị biết rồi. Và ở trang đăng ký muốn gia tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi, anh chị cần phải tập trung một từ khóa, đó là gia tăng sự tò mò cho trang đăng ký. Đừng bao giờ nói toẹt ra tôi sẽ dạy cái gì ở trong đó, mà hãy biến cái nội dung đó thành tò mò hơn. Được chưa? Ví dụ em có một cái tiêu đề mang lại tỷ lệ chuyển đổi cực tốt. Ví dụ em dạy một cái hệ thống bình thường, cái tiêu đề bình thường của em đó là chiến lược bán hàng tự động trên internet. Nhưng bây giờ em muốn gia tăng cái tỷ lệ chuyển đổi, gia tăng số người để đăng tin đây, thì em có thể đổi nó thành tiêu đề đó là bí mật của một anh chàng nghiện game trầm cảm 3 lần phá sản và sau đó đưa doanh nghiệp của mình 2 lần đạt doanh thu 1 triệu đô 12 tháng. Được chưa? Đó là tiêu đề tò mò và sẽ khiến người ta để lại thông tin. Hello mọi người hiểu không ạ? Được chưa? Đó là cái chìa khóa rất là quan trọng khi anh chị làm webinar. Và sau đó anh chị sẽ sử dụng những kênh như là quảng cáo Facebook, quảng cáo Google hoặc là những kênh khác nhau để đưa người vào trong cái trang đăng ký này để khiến họ đăng ký. Đó là bước đầu tiên. Bước thứ hai, sau khi họ đăng ký xong thì anh chị sẽ phải gửi thông điệp cho họ. Và lời khuyên của em đó là anh chị sẽ gửi cho họ những cái video đào tạo, nhưng đừng bao giờ chia sẻ kiến thức. Tất cả việc anh chị chia sẻ kiến thức này ở bước này đều là lãng phí. Mục tiêu duy nhất của những video này đó là khiến cho anh chị định vị bản thân anh chị là chuyên gia trong mắt của họ. Và thứ hai là anh chị xử lý tất cả từ chối. Tôi không có thời gian, hôm đó tôi bận rồi. Anh chị phải xử lý tất cả từ chối đó thì anh chị mới có tỷ lệ chuyển đổi cao. Được chưa? Đó là những cái chìa khóa trong bước thứ hai này. Ngoài ra anh chị sẽ phải hướng dẫn họ tham gia webinar, rồi thì anh chị sử dụng email, sử dụng chatbot để nhắc nhở họ vào cái buổi webinar. Đó là cái bước thứ hai. Bước thứ ba đó là trong cái buổi diễn ra webinar thì anh chị sử dụng những phần mềm như là sử dụng Facebook Live hoặc là sử dụng Zoom để anh chị phát cái buổi webinar đó. Và trong cái buổi webinar thì anh chị kêu gọi hành động bằng việc là comment số điện thoại hoặc là đưa cho họ cái đường link để họ truy cập và họ đăng ký cái buổi webinar như vậy. Được chưa? Anh chị có thể sử dụng cái công cụ Zoom này, Facebook Live này, GoToWebinar để anh chị làm những điều này. Được chưa? Sau đó giai đoạn thứ tư, sau khi diễn ra buổi webinar, thường thì mọi người dừng lại ở đây, nhưng chúng ta cần phải làm một bước tiếp theo, đó là khách hàng của anh chị đã ngồi nghe anh chị thuyết trình khoảng 1 tiếng rồi, 1 tiếng 30 phút rồi. Điều đó có nghĩa là họ thực sự quan tâm đúng không? Hello, anh chị đồng ý điều đó không ạ? Bây giờ vì vậy chúng ta phải làm một bước tiếp theo, đó sử dụng những công cụ như email, chatbot hoặc là Facebook remarketing để remarketing lại cái thông điệp và mời họ vào trang đăng ký. Và riêng với một bước này thôi, doanh thu của em tăng lên đáng kể. Bởi vì trong cái buổi webinar rất nhiều người cũng đang còn phân vân, đúng không ạ? Đó là 4 cái bước mà anh chị có thể là xây dựng được một hệ thống webinar theo kiểu là anh chị phải chủ động thuyết trình. Và lúc đó thì nó giúp cho em đạt được kết quả rất tuyệt vời. Nhưng một vấn đề xảy ra vào năm 2019 thì lúc đó em cũng làm một hệ thống webinar kiểu như vậy. Nhưng vấn đề đó là buổi tối mình phải thuyết trình thì tối hôm đấy em ngủ dậy, tối hôm sau phải thuyết trình thì em ngủ dậy em bị ốm, mắt thì sưng vù lên, rồi thì là bị tình trạng chính xác là tình trạng như này. Và em bảo chết rồi, thế bây giờ mình phải thuyết trình với cái mắt như này, giọng thì không nói được thì làm thế nào? Thế sau lúc đó em nảy sinh một ý tưởng, tại sao mình không lấy cái bài thuyết trình của mình trước đây mình thuyết trình để mình tiếp tục bán hàng. Bởi vì em biết được cái ý tưởng này đến từ một anh chàng ở trong cuốn sổ mà Russell Brunson gửi cho em. Ông giới thiệu một anh chàng có tên gọi Kevin David. Anh chàng này kiếm được 10 triệu đô trong 14 tháng bằng 4 hệ thống webinar tự động, bằng việc anh ghi hình lại những cái hệ thống webinar, những cái buổi nói chuyện như đấy và phát lại tự động. Và em nói ok, đây là cách của mình rồi, mình lấy lại cái buổi ghi hình lần trước. Bởi vì em đã làm ra rất nhiều cái buổi ghi hình lần trước rồi, em biết cái buổi nào có tỷ lệ chuyển đổi cao, anh chị hiểu không ạ? Hello, mọi người hiểu không ạ? Và bắt đầu em thiết lập nó lên cái hệ thống webinar.
Và bây giờ trước đây em phải trả đâu đó là gần 20 triệu để trả để có được cái công cụ hệ thống webinar tự động như này. Nhưng bây giờ rất là tuyệt vời, Edubit cũng như là Eureka có một công cụ cũng tương tự như này, và anh chị có thể làm mà nó hoạt động, nó là công cụ Việt Nam hoạt động rất tốt. Em vừa test thử được chưa? Và sau đó đây là kết quả của em sau cái buổi tối phát thử webinar tự động là như vậy. Em sẽ cho anh chị thấy được chưa? Xin chào, tôi là Hoàng Văn Tàu và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với bạn một kết quả cực kỳ tuyệt vời mà tôi vừa đạt được. Ngày hôm qua thì tôi bị ốm nên là tôi có một cái chương trình đào tạo của tôi, và chương trình đó thì chúng tôi chia sẻ so với chúng tôi bán hàng. Và bạn biết đấy, những người làm kinh doanh trong ngành đào tạo thì luôn luôn phải bán hàng phía cuối chương trình. Nhưng mà bởi vì bạn có thấy rằng tôi đến bây giờ tôi bị ốm, và ngày hôm qua tôi bị ốm nên tôi không dạy được chương trình đó, và giọng của tôi cũng đang bị ốm, đúng không? Mặt mũi cũng rất là bơ phờ, chưa có làm được gì cả, bởi vì là vừa mới ốm dậy, vừa mới ngủ dậy. Thì khi tôi ngủ dậy thì tôi ngay lập tức nhớ đến chương trình hôm qua. Trước khi tôi bắt đầu nghỉ ngơi tối ngày hôm qua thì tôi bắt đầu nói với đội nhóm mình, tôi bắt đầu thiết lập một cái hệ thống bán hàng tự động. Và bởi vì là tôi đã marketing mất rất nhiều tiền. Đất qua lại một chút được không? Đất đến đoạn kết quả cho mình được sản phẩm tôi chuẩn bị bán rồi, nhưng mà lúc đó tôi bị ốm, tôi không nói được, nên là tôi phải làm 9 người. Đấy, chị có thấy rất nhiều số điện thoại, có 10 mấy số điện thoại bằng cái webinar đấy, và quan trọng giá bán sản phẩm là 21.950.000, không phải vài triệu. Bao số anh chị thấy rằng webinar tự động cũng mang lại kết quả rất là tuyệt vời. Giơ tay với tôi đó. Cảm ơn anh chị, được chưa? Đó là cái kết quả. Và vậy thì cái webinar phù hợp với ai? Ở đây em không có nhiều thời gian nên là em muốn nói với anh chị webinar phù hợp với gần như là tất cả mọi lĩnh vực. Không thành vấn đề anh chị trong lĩnh vực nào, luôn luôn có webinar phù hợp với anh chị. Ví dụ như TH Hacker, giáo dục, trong lĩnh vực giáo dục đào tạo cũng sử dụng webinar là đương nhiên rồi. Hoặc anh chị trong lĩnh vực khác, ví dụ thực phẩm chức năng, anh chị bán thực phẩm chức năng cũng sử dụng webinar để bán hàng, bán thực phẩm chức năng. Hoặc là mỹ phẩm cũng có người làm webinar để bán hàng. Họ bán combo, họ làm webinar, họ bán hàng. Rồi thì huấn luyện viên, anh chị là huấn luyện viên trong lĩnh vực nào đó cũng làm webinar để bán hàng. Rồi phần mềm, anh chị cũng có thể làm webinar để bán hàng. Hoặc sản phẩm giá cao, anh chị có thể làm webinar để bán hàng. Không thành vấn đề anh chị trong lĩnh vực nào. Ví dụ chuyên gia hẹn hò cũng có thể làm webinar để bán những khóa học coaching về hẹn hò của mình. Không thành vấn đề anh chị lĩnh vực nào, luôn luôn có những cái kịch bản webinar phù hợp với anh chị. Và vừa rồi chia sẻ với anh chị bí mật đầu tiên về việc anh chị cho anh chị hiểu về cách thức webinar hoạt động, và anh chị bắt đầu biết được hệ thống webinar tự động hoạt động như nào rồi. Bí mật thứ hai, em sẽ chia sẻ với anh chị làm thế nào để anh chị nhanh chóng có thể là tạo ra webinar tự động bán hàng cho anh chị chỉ với 2 bước, được chưa? Bước đầu tiên là anh chị có thể là có được webinar tự động. Anh chị, cái chìa khóa của webinar là anh chị phải có kịch bản bán hàng trước, được chưa? Cái điều tuyệt vời của webinar tự động đó là anh chị có thể ngồi suy nghĩ được tất cả xử lý sự từ chối của khách hàng. Có 2 kiểu bán hàng, một là bán hàng 1-1, 2 là bán hàng trước nhiều người. Bán hàng 1-1 chúng ta có thể dễ dàng đoán được cái sự từ chối khách hàng và xử lý. Nhưng bán hàng trước nhiều người, anh chị cần phải liệt kê ra toàn bộ những cái sự từ chối có thể của khách hàng, và chúng ta xử lý trước khi chúng ta kêu gọi khách hàng mua hàng. Và điều tuyệt vời đó là nếu như anh chị sử dụng slide, anh chị phải làm được điều đó, được chưa? Còn nếu như chúng ta tự đứng thuyết trình, đôi khi anh chị không xử lý được hết sự từ chối. Hello, mọi người hiểu không ạ? Đó là do vì sao em rất là thích cái kiểu webinar tự động. Và sau đó thì anh chị có slide rồi, anh chị biết cái kết quả rồi thôi, được chưa? Và đây là cái kịch bản anh chị có thể thêm vào slide. Em đã từng nghiên cứu rất nhiều những người bán hàng thành công với webinar. Ví dụ người đầu tiên em nghiên cứu Frank Kern, người thứ hai em nghiên cứu là Russell Brunson, và ông ấy đưa cho em một khuôn mẫu rất là tuyệt vời về kịch bản. Thứ ba là TH Hacker, thứ tư là Blessinger, được chưa? Và từ những người này em đúc rút ra được một cái kịch bản, và đây là kịch bản của riêng em, được chưa? Đương nhiên là học hỏi từ những người này. Nó là một kịch bản mà em sử dụng rất là quen rồi, anh chị có thể chụp lại cái kịch bản này, có từng bước ở trong đó. Nó thường thì nó sẽ gồm có 3 phần. Phần đầu tiên giới thiệu, và trong phần giới thiệu này thì anh chị nên kể những câu chuyện hoặc đưa ra những sự thật làm cho khách hàng có sự kết nối với chúng ta. Phần thứ hai là anh chị chia sẻ những cái bài học. Nếu như anh chị cần tìm hiểu thêm về kịch bản như này thì tìm đến Thiên Minh Book của anh Ngọc, đặt mua cuốn sách là Bí mật chuyên gia, nó có ở trong đó có một hướng dẫn về việc thiết lập những cái bài học kiểu như vậy. Và thứ ba đó là phần anh chị đưa ra lời chào hàng. Thì thường thì cái kịch bản webinar của chúng ta sẽ diễn ra khoảng 90 phút, và anh chị sẽ có 60 phút chia sẻ
và 30 phút bán hàng. Tuy nhiên em thích dành ra cả 1 tiếng bán hàng hơn. Lý do vì sao? Bởi vì chúng ta sẽ xử lý được toàn bộ cái sự từ chối. Và em đã nhìn thấy có những người mà họ dành ra cả 2 tiếng rưỡi để chỉ ngồi bán hàng và xử lý từ chối rồi. Đơn hàng về rất nhiều trong quá trình xử lý sự từ chối. Rất nhiều người nghĩ rằng là trong buổi chia sẻ chúng ta phải dạy một thứ gì đó, phải chia sẻ một thứ gì đó cực kỳ giá trị. Nhưng thực tế chúng ta chỉ có 1 tiếng rưỡi chia sẻ thôi, chúng ta sẽ không thay đổi được bản thân của ai cả. Điều duy nhất chúng ta làm đó là khiến cho họ, khách hàng chúng ta thấy rằng ồ, mình cần cái điều này, mình phải hành động. Đó do vì sao anh chị cần phải chia sẻ những câu chuyện ở trong bài trình bày của anh chị. Hello, anh chị hiểu không? Và nếu anh chị để ý từ đầu đến bây giờ em cũng kể cho anh chị những câu chuyện, và trong câu chuyện có bài học, anh chị có để ý điều đó không? Hello, được chưa? Thì đó là cách thức giúp anh chị có thể là hiểu hơn. Rồi, và bằng cái cách thức như vậy thì em có được những kết quả như này. Được chưa? Đây là cái kịch bản em mất đâu đó khoảng 3 năm để tạo ra kịch bản như này. Và kịch bản này thì đương nhiên là không tặng cho anh chị được rồi, em chỉ đưa cho những học viên coaching của em thôi. Ok, và em chia sẻ kịch bản này cho khá nhiều người, ví dụ anh Khải, anh Nguyễn Quang Khải chuyên gia nhập hàng, hoặc là anh Đặng Trọng Khang chuyên gia chứng khoán, hoặc là anh Hoàng Mạnh Cường vừa hôm trước em đưa cho kịch bản này, và anh bán hàng thông qua livestream và anh có doanh thu là 491 triệu, được chưa? Với một cái kịch bản như này, kịch bản được thiết kế rất là chi tiết. Và đó là bước 1. Bước thứ hai thì anh chị sẽ thiết lập hệ thống auto webinar. Sau khi anh chị có kịch bản rồi, đương nhiên là anh chị sẽ sử dụng cái máy quay nào đó, điện thoại nào đó. Nhưng em khuyên là anh chị nên dùng ngay camera laptop của anh chị quay cho nó thân thiện, cho nó tự nhiên. Anh chị hiểu không? Và anh chị quay và nói cái kịch bản đó. Sau đó thì anh chị thiết lập lên những hệ thống để thiết lập hệ thống webinar bằng việc anh chị có thể phát livestream, làm một cái group ra, phát livestream giống như anh học viên của em Minh Cường như này. Anh ấy phát livestream trong group, đến giờ thì anh lấy cái video lên, anh phát ở trong group và anh có doanh thu là 419 triệu. Hoặc là anh chị có thể sử dụng một cái công cụ, đó là công cụ auto webinar của Edubit. Đây là công cụ của anh Thơ, anh ấy đội nhóm anh ấy tạo ra rất tuyệt vời. Hoặc là nếu anh chị có ngân sách marketing nhiều hơn, anh chị có thể bỏ ra 10 mấy triệu để sử dụng cái công cụ webinar sao. Nó đều hướng dẫn chi tiết anh chị cách thiết lập hệ thống webinar để bán hàng. Đó là cái bí mật thứ hai muốn chia sẻ với anh chị. Bí mật thứ ba em muốn chia sẻ với anh chị ở đây, đó là làm thế nào anh chị có thể là marketing nhanh chóng cái hệ thống webinar của mình. Hay nói cách khác, nếu như anh chị là người mới thì anh chị nên bắt đầu với hệ thống webinar tự động này như nào. Được chưa? Quay trở lại cái mô hình của webinar của chúng ta thì có 4 bước, đó là đăng ký webinar, trước khi diễn ra webinar, trong khi diễn ra và sau khi diễn ra webinar. Thì ở đây là gợi ý của em. Cái mô hình này thì cũng là mô hình mà em học được và em áp dụng nó và nó mang lại kết quả cho bản thân của em. Và em muốn anh chị bắt đầu với mô hình này. Đương nhiên bây giờ thì mô hình của em nó cũng khác đi nhiều rồi, được chưa? Nhưng anh chị hãy bắt đầu với mô hình này. Có một điều này nữa, đó là có anh chị nào còn nhớ cái chương trình 5 ngày mà sáng giờ có thể anh chị biết, có anh chị nào còn nhớ chương trình 5 ngày không? Cảm ơn anh chị. Đầu năm 20 thì em không làm việc với công ty cũng là Succession, em tạo công ty Rainmaker, và sau đó em nghĩ rằng mình phải có cách gì đó khác biệt, và em nghiên cứu những cái phễu bán hàng ở trên thế giới, và lúc đó họ vẫn áp dụng một cái hình thức, đó là thử thách trong vòng 30 ngày. Em nói là trong 30 ngày thì quá là lâu quá, và khách hàng ở Việt Nam đôi khi họ không dành nhiều thời gian để xem cả 30 ngày như vậy. Và em quyết định lúc đó đúng là dịch Covid, và tự nhiên em xem thấy những người phát livestream ấy, bình thường livestream của họ cũng rất ít người xem, nhưng mà khi bị dịch Covid xong, livestream của ai cũng tăng mắt xem lên, và em phát hiện ra đây là cơ hội của mình, và em biến cái hệ thống webinar thành chương trình đào tạo 5 ngày. Và thay vì là một webinar thì bây giờ em nối nó thành 5 webinar, và trong đó em bán 5 sản phẩm khác nhau, và cuối ngày đến ngày cuối cùng em bán combo lại tất cả sản phẩm đó, và doanh thu có những cái group doanh thu của em lên đến khoảng gần 2 tỷ, được chưa? Trong vòng là 5 ngày. Và bây giờ thì em vẫn áp dụng cái mô hình đó hàng tuần, em chạy hàng tuần nào cũng có một cái group webinar, 5 webinar diễn ra như vậy, được chưa? Tất cả đều được dựa trên cái kịch bản hệ thống webinar như này. Và cái điều tuyệt vời đó là nó tự động, em cũng lâu lắm rồi em không có cập nhật, cũng không có xem nó cái nội dung nó như nào. Cứ đến tối là các bạn marketing của em là phát cái buổi livestream lên, thế là xong. Còn tối em nằm ở phòng khách xem phim với vợ em, hoặc là nói chuyện, hoặc là làm việc khác. Anh chị hiểu không ạ? Thì đó là điều tuyệt vời của webinar tự động. Và ở đây thì em muốn đi nhanh cái phần này thôi. Anh chị có thể là bắt đầu với hệ thống webinar bằng việc như sau. Đây là cái quy trình để anh chị có thể quảng bá trong một tuần thôi. Đầu tiên đó là
sẽ có những ngày, ví dụ ngày đầu tiên giả sử một tuần anh chị bắt đầu quảng bá từ thứ hai đi, được chưa? Thì ngày thứ hai anh chị sẽ sử dụng kênh Facebook, Google, email, các kênh khác nhau, chatbot dẫn người ta vào trang đăng ký để mời họ đăng ký. Ngày thứ hai cũng như vậy. Ngày tiếp theo thì sẽ có hai nhóm người, một nhóm người đã đăng ký webinar, một nhóm người chưa đăng ký. Với những người đã đăng ký thì anh chị gửi cho họ những video đào tạo xử lý từ chối. Còn với những người mà chưa đăng ký thì anh chị tiếp tục mời họ đăng ký. Đến ngày tiếp theo cũng tương tự như vậy, với những người đăng ký thì gửi video xử lý từ chối. Còn với những người mà chưa đăng ký lại tiếp tục mời tôi có buổi webinar này. Và sau đó buổi webinar thì em khuyên anh chị ở Việt Nam thì nên tổ chức vào buổi, nếu anh chị một tuần là một buổi thì nên tổ chức vào buổi tối thứ năm. Tại sao như vậy? Bởi vì thứ sáu vẫn ngân hàng vẫn làm việc, chúng ta vẫn thu được tiền. Anh chị hiểu không? Tổ chức vào thứ bảy chủ nhật thì đôi khi hơi khó thu tiền. Đó thì em thường tổ chức vào tối thứ năm, và sau đó thì vào cái ngày diễn ra webinar mình gửi thông tin liên tục SMS, email, chatbot, bởi vì những người ta đăng ký webinar thì chưa chắc họ đã tham gia, thì chúng ta phải gửi thông tin liên tục để nhắc nhở họ vào webinar. Và trong buổi webinar này thì anh chị có thể phát live trực tiếp, hoặc là anh chị lấy lại video anh chị phát lại cũng được, không vấn đề gì cả, được chưa? Và sau đó sau cái buổi webinar đó thì sẽ còn 3 ngày nữa, thì 2 ngày sau buổi webinar thì anh chị tập trung vào mời họ là xem lại webinar đi, hoặc là vào cái đường link này tìm hiểu sản phẩm đăng ký đi. Trước khi đồng hồ chỉ về số 0 thì đăng ký đi, nếu không thì ưu đãi hết hạn, được chưa? Và sau đó thì ngày thứ sáu thì ngày cuối cùng, ví dụ là tối chủ nhật, thì anh chị có thể gửi thông điệp là tối nay là hết hạn đấy, vào mua luôn đi, không thì hết hạn mất. Thì đó là quy trình mà anh chị có thể quảng bá trong vòng 7 ngày webinar như vậy, để anh chị có thể xây dựng hệ thống webinar đầu tiên của mình. Và ở thời điểm hiện tại thì em có vài cái hệ thống webinar và em cứ chạy liên tục như vậy. Có những hệ thống webinar mang đến cho em khoảng đâu đó khoảng 8 này, được chưa? Nó cứ chạy liên tục thay nhau như vậy hàng tuần. Đây là ví dụ là một tuần này, đúng không? Em có 4 cái hệ thống webinar cứ thay đổi chủ đề liên tục thôi. Anh chị phải hiểu là chúng ta có một tệp khách hàng, nhưng nếu như chúng ta liên tục phát một cái chủ đề webinar như vậy thì khách hàng rất nhàm chán. Vì vậy em quyết định là làm ra 4 cái webinar khác nhau, mỗi một tuần em phát một webinar. Hello, mọi người hiểu không nào? Được chưa? Thì đó là cách thức mà em tự động hóa cái công việc kinh doanh này, và nó mang lại kết quả rất tuyệt vời với em.